Hai chị em xuyên không về cổ đại, trở thành hai đứa trẻ tầm 8-9 tuổi. Thế nhưng sức lực lại trở nên vô cùng lớn. Tảng đá nặng cả trăm cân nói nhấc là nhấc. Nhưng đối mặt với thời loạn thế hiện nay, mỗi ngày chỉ có chút nước canh loãng cầm hơi. Hai người chỉ đành bí mật lén lút gia đình, chạy ra ngoài đường tìm chút cái ăn. Vừa mới ra tới phố không lâu, đã bị bọn mẹ mì nhắm trúng. Lấy đồ ăn là mồi dụ hai chị em về nhà. Lại đây chắc là đó là rồi nhỉ. Cứ từ từ mà ăn nha, đừng để bị nghẹn đấy. Cảm ơn Thầm Thầm. Nhưng mà cha mẹ đều dạy chúng cháu phải hiểu quy củ. Bậc bề trên chưa động đũa, phận làm con cháu không được ăn trước. Thầm Thầm cũng bận rộn cả ngày rồi. Mời Thầm Thầm ăn trước ạ. Ai cha đúng là một đứa trẻ ngoan hiểu chuyện. Được rồi, để Thầm Thầm ăn trước. Hai chị em thấy người đàn bà ăn bánh bao xong không có gì lạ, lúc này mới yên tâm, cầm lấy bánh a đầu ăn ngốn ngấu. Hà tốt lắm. Hai đứa này kiếm ở đâu ra thế? Trông cũng lanh lợi ra phết. Chắc chắn là bán được giá hời đây. Cũng do may mắn thôi, gặp trên đường thế là dắt về luôn. Đúng rồi, cái con nhỏ mang về mấy hôm trước sao rồi? Ấy nó nhất quyết không chịu ăn uống gì. Đã ra đi ở trong phòng rồi. Đi thôi, bọn nó ăn xong rồi chúng ta vào xử lý. Nói xem tỷ tỷ đó thế nào rồi? Cô nãi nãi tha mạng ạ. Triều bảo em đi xem có chuyện gì. Triều bảo xoay người đi ra cửa, đi về phía căn phòng bên cạnh. Một lát sau liền quay trở lại. Chị ơi, tỷ tỷ bị nhốt bên cạnh đã tắt thở rồi. Bắt cóc bán người còn làm bay màu người ta. Chuyện làm ăn của các người tới số rồi. Hai người tìm dây thừng trói bọn mẹ mình lại như đòn bánh tét. Vừa hay trong sân có một chiếc xe la. Hai người đem tất cả nồi niêu xông chảo, đồ ăn thức uống thứ gì dùng được đều gom hết sạch lên xe la. Lúc này mới hài lòng đánh xe la rời đi. Tuy nhiên tại sân một hộ nông dân ở thôn Hướng Dương. Cha nó ơi, giờ phải làm sao đây? Mấy ngóc ngách trong thôn đều tìm hết rồi, mà chẳng thấy bóng dáng hai chị em tụi nó đâu. Hai đứa nhỏ này bình thường rất hiểu chuyện. Đây là lần đầu tiên đấy. Cả ngày trời không thấy tăm hơi. Tìm không thấy thì lại ra ngoài tìm tiếp. Hạnh Hoa cô đi cùng tôi ra đường lớn ngoài thôn xem sao. Cha để con đi cùng cha. Hạnh Hoa và Trần lão gia tử vừa đi tới đường lớn đầu thôn không lâu thì nghe thấy tiếng vó và tiếng bánh xe từ xa tới gần. Họ dừng bước chân lại, nhìn về phía âm thanh đang vọng tới. Chỉ thấy một chiếc xe kéo do con la kéo đang dọc theo đường lớn chạy về phía thôn này. Chị ơi, hỏng rồi. Là ông nội và mẹ chắc chắn là ra tìm tụi mình rồi. Đợi xe la đi tới và dừng lại, Trần Tiểu Bảo nhanh chóng nhảy xuống xe, trên mặt nở nụ cười cầu hòa. Ông nội mẹ, mọi người nhìn xem tụi con mang đồ tốt gì về nè. Hai cái đứa tiểu tổ tông này chạy đi đâu chơi điên thế hả? Có biết người nhà lo sốt vó lên rồi không? Còn đống đồ trên xe này nữa. Xe la này ở đâu ra thế? Mẹ ông nội, chuyện này nói ra thì dài lắm. Chúng ta về nhà rồi nói sau ạ. Đúng, nhanh lên. Mau về nhà thôi, cả bốn người đều lên xe. Trần Tiểu Bảo vung roi điều khiển xe la, đi thẳng về phía tiểu viện nhà họ Trần. Cha, xe la này ở đâu ra vậy? Mấy đứa nhỏ tìm thấy ở đâu thế? Được rồi, việc cấp bách bây giờ là chuyển hết đồ vào nhà giấu cho kỹ. Đợi sau khi đồ đạc chất đống như núi trong nhà chính, Trần lão gia tử mới bảo Trần đại nha kể lại toàn bộ sự việc một lượt. Trần lão gia tử nhíu chặt mày, trầm ngâm một lát rồi trịnh trọng nói với cả nhà. Tất cả nghe cho kỹ đây. Chuyện hôm nay đại nha và Tiểu Bảo đi huyện thành, cấm được hở môi nửa lời ra ngoài. Nếu có ai hỏi hai đứa nó hôm nay đi đâu thì cứ thống nhất một lời, nói là đi lên sườn núi đối diện hải giao dại. Còn xe la và gia súc này cứ bảo là của bác họ Sa của Vĩnh Phúc. Để nhờ ở đây ít hôm sẽ có người tới dắt đi. Sắp xếp xong xuôi đâu đấy, mới cảm thấy bụng đói kêu dồn dột. Nhìn vào đống gạo mì chất đống, trên mặt hiếm khi lộ ra một tia nhẹ nhõm. Hạnh Hoa, mau đi nấu cơm đi. Hôm nay chúng ta ăn một bữa thật ngon. Chẳng mấy chốc trong bếp đã tỏa ra mùi hương hấp dẫn. Đêm nay trên bàn ăn của tiểu viện nhà họ Trần cuối cùng không còn là bát canh rau dại loãng tới mức soi được mặt người, cháo hồ nữa. Dưới ánh đèn dầu mờ ảo, cả nhà sau khi đã ăn no nê, quây quần ngồi bên chiếc bàn gỗ giữa nhà chính. Trần đại nha lấy từ trong phòng ra một cái túi vải thô nặng trịch. Dưới sự chú ý của cả gia đình, ném cái túi lên bàn. Tổng cộng hơn 120 lượng. Hơn 120 lượng á. Hạnh Hoa và Trần nãi nãi càng là bịt chặt miệng, mắt trợn tròn xoe, trên mặt hiện rõ vẻ không thể tin nổi. Có số tiền này rồi, chẳng phải là mấy năm tới không cần lo đói bụng sao? Cuối cùng vẫn là Trần lão gia tử trấn tĩnh lại đầu tiên.
Tất cả nghe cho rõ đây, những gì thấy tối nay cấm được hé răng nửa lời ra ngoài. Chuyện bạc nong cứ để nó thối rữa trong bụng đi. Ai dám làm lộ ra nửa tia phong thanh, rước họa về cho gia đình, thì tôi sẽ xử lý người đó. Cả nhà bị khí thế của lão gia tử làm cho khiếp sợ, gật đầu lia lịa như gà mổ thóc. Dạ biết rồi ạ. Cha được rồi, mai còn phải làm việc. Mọi người ai về phòng lấy đi ngủ đi. Sáng sớm ngày hôm sau bữa sáng đơn giản, Trần lão gia tử và Trần Vĩnh Phúc vác cuốc, Hạnh Hoa và Trần nãi nãi xách giỏ, cùng nhau ra đồng làm việc. Trong nhà chỉ còn lại hai chị em Trần Đại Nha và Trần Tiểu Bảo. Này anh trai, chị em mình cần bàn bạc kỹ về dự định tương lai đấy. Dự định à? Đúng rồi. Em xem, hai đứa mình xuyên không tới cái nơi quái quỷ này cũng 2 tháng rồi. Sống cái kiểu gì thế này cơ chứ? Bữa nào cũng rau dại cháo hồi đói hóc cả bụng vào. Lần này tuy là kiếm được chút tiền lương mang về, giải quyết được cái đói trước mắt, nhưng lòng chị vẫn thấy không yên tâm. Mấy thứ này rồi cũng có ngày ăn hết dùng cạn thôi. Chị nói đúng à? Lần này đi huyện thành cũng là ý của chị. Chúng ta mới kiếm về được đống này. Chị nói đi, sau này làm sao em đều nghe theo chị hết. Dưới chân núi thôn mình chẳng phải có Triệu Liệp Hộ đó sao? Mấy hôm nữa chị sẽ mang theo chút quà đến bái ông ấy làm sư phụ, nhờ ông ấy dạy cho chị bản lĩnh săn bắn. Đợi chị học xong rồi, nhà mình còn sợ không có thịt ăn chắc. Thế còn em, chẳng lẽ không phải hai chị em mình cùng đi học sao à? Em phải tới học đường đọc sách, sau này thi lấy cái bằng tú tài. Nhà mình làm ruộng sẽ không phải đóng thuế nữa. Nếu mà chúng được cử nhân, biết đâu còn được làm một chức quan nhỏ. Nếu mà giỏi giang hơn nữa, thi đỗ tiến sĩ, thì nhà mình thực sự đổi đời. Hoàn toàn sai chuyển rồi. Chuyện này xa vời quá chị ơi. Vạn nhất em chẳng thi đỗ cái gì thì sao? Không đỗ thì thôi chứ sao. Nhưng chị tin là em làm được. Từ nhỏ trí nhớ của em đã tốt rồi, thuộc bài nhanh hơn chị nhiều. Bẩm sinh đã là nhân tài đọc sách rồi. Tiền không đủ thì tính sau. Với bản lĩnh của hai đứa mình, sau này còn sợ không kiếm được tiền chắc. Còn về phía người nhà, chị thấy ông nội là người cởi mở nhất, khả năng ông gật đầu là cao nhất đấy. Thế được rồi, đợi cha mẹ về tụi mình sẽ thưa chuyện. Buổi tối sau khi cả nhà dùng xong bữa tối, Trần Đại Nha và Trần Tiểu Bảo tìm đến ông nội, thưa chuyện Tiểu Bảo đi học và bản thân mình muốn theo Triệu Liệp Hộ học săn bắn. Lão gia tử nghe xong liền gật đầu đồng ý. Chỉ là khi nghe Đại Nha muốn học săn bắn, ông khẽ thở dài một hơi. Đại Nha, việc cháu muốn học săn bắn này, nhưng cái ông Triệu Liệp Hộ đó tính tình cổ quái lắm. Liệu có chịu nhận một đứa con gái làm đồ đệ không? Với lại du học được rồi thì tiếng tăm sau này phải tính sao? Ông nội ơi, giờ nhà mình dựa vào làm ruộng đến bữa no còn khó, thì còn hơi đâu mà lo cái tiếng tăm hả ông? Chúng cháu chuẩn bị 20 cân gạo trắng. Ông đi cùng cháu một chuyến xem có được không ạ? Cứ đến hỏi thử xem sao đã. Trần lão gia tử nhìn vào ánh mắt của cháu gái, biết là con bé này đã quyết chí, cuối cùng liền gật đầu. Được rồi, sáng mai ông sẽ đi cùng cháu một chuyến nhé. Xem ý của Triệu Liệp Hộ kia thế nào. Cháu cảm ơn ông nội. Sáng sớm ngày hôm sau, ba người xách theo 20 cân gạo trắng đến trước cửa nhà Triệu Liệp Hộ. Triệu Liệp Hộ có nhà không ạ? Có việc gì thế? Triệu đại thúc, cháu muốn theo chú học săn bắn. Xin chú hãy nhận cháu ạ. Cô bé để được theo Triệu Liệp Hộ học săn bắn đã tự tay nâng tảng đá thanh hoa nặng 200 cân lên. Chỉ thấy cô bé cúi người hai tay ôm chặt tảng đá, eo và chân cùng phát lực. Tảng đá 200 cân nói nhấc là nhấc bổng lên, khiến Triệu Liệp Hộ kinh ngạc đến đờ người ra. Triệu thúc, chú xem sức của cháu đã đủ chưa ạ? Và sức mạnh của cháu vẫn đang tăng lên nữa, để người nhà không còn bị đói bụng nữa, nên xin chú hãy nhận cháu ạ. Triệu Liệp Hộ nhìn chằm chằm Trần Đại Nha. Cảnh tượng lúc này chấn động vẫn chưa tan biến. Nhìn cô bé trước mặt, thật giống hệt bóng dáng của người cũ năm xưa. Ngày mai sáng sớm cô đến chỗ ta dẫn cô vào rừng xem thử, chịu đựng được cái khổ đó thì hẵng bàn chuyện học hành hay không. Cháu cảm ơn Triệu thúc ạ. Ngày mai cháu nhất định sẽ đến đúng giờ. Sau khi khách sáo vài câu và đưa 20 cân gạo cho Triệu Liệp Hộ, ba người liền quay trở về trước. Sáng ngày hôm sau trời vừa hửng sáng, Trần Đại Nha đã vội vã sải bước đi nhanh về phía nhà Triệu Liệp Hộ. Cùng lúc đó, Trần Vĩnh Phúc và Trần lão gia tử thì đưa Trần Tiểu Bảo đi lên thư viện trên trấn báo danh. Cẩn thận một chút, sắp vào sâu trong rừng rồi đấy, tránh làm con mồi sợ chạy mất. Cháu sẽ cẩn thận như lời chú nói ạ. Nhìn cho kỹ mà học hỏi này. Triệu thúc giỏi quá ạ.
Vừa rồi ta bắn như thế nào? Đã nhìn rõ chưa? Cháu nhìn rõ rồi, Triệu Thúc giỏi lắm ạ. Mũi tên này để cô bắn. Trần Đại Nha lấy cung săn của mình xuống, học theo dáng vẻ của Triệu Liệp Hộ để dương cung. Vốn định chỉ điểm động tác kỹ năng cho con bé này, không ngờ con bé lại có thể kéo căng cung, lại còn bắn trúng mục tiêu nữa. Lúc này, ba người Trần Tiểu Bảo sau khi báo danh ở thư viện trên trần xong, đã quay trở về nhà. Tiểu Bảo mau qua đây thử quần áo mới với bà này, xem kích cỡ thế nào, nếu không được bà lại sửa lại cho cháu. Mẹ nhìn xem Tiểu Bảo nhà mình mặc bộ này vào, trông cứ như biến thành người khác ấy nhỉ. Đúng thế đấy, so với thằng bé nhà trưởng thôn cũng chẳng kém cạnh gì. Thật là bảnh bao. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa vang lên trong sân. Trần Tiểu Bảo xoay người chạy ra mở cửa ngay. Hai con này đều là cung tên do chị bắn trúng đấy. Cung là Triệu Thúc cho chị mượn dùng. Chị ơi, chị đỉnh quá đi mất. Mẹ ơi, mẹ mau ra xem này, chị săn được thỏ rừng với gà rừng mang về nè. Giờ thời tiết nóng nực, để đến mai sợ không còn tươi nữa hay là đem nấu hết đi. Ăn không hết sáng mai hâm nóng lại ăn tiếp vẫn ngon. Được, mấy thứ này cứ giao cho mẹ lo là được rồi. Con chạy trong rừng cả ngày chắc mệt lử rồi. Mau đi nghỉ ngơi đi con. Nói đoạn, Hạnh Hoa liền xách gà rừng và thỏ rừng vào bếp đun nước. Trần Đại Nha thì kéo Trần Tiểu Bảo ngồi nghỉ trên đống đá trong sân. Hôm nay em đi học đường thế nào rồi? Con phải nói sao nữa ạ? Tiền phu tử ở thư viện hài lòng với em lắm, bảo em ngày mai có thể tới trường luôn rồi. Tốt quá rồi. Chị xem bộ này em mặc thế nào? Cũng có vài phần cốt cách của người đọc sách đấy, rất hợp ý chị luôn. Ngay lập tức hai chị em nhìn nhau cười lớn. Ha ha chẳng mấy chốc cơm nước đã xong xuôi. Khi bữa tối thịnh soạn này được bày lên bàn, đến cả Trần lão gia tử cũng không nhịn được mà hít hà. Không, thật đấy đúng là nhờ phúc của Đại Nha rồi. Sau khi dùng một bữa no nê mỹ mãn, cả nhà đều đi nghỉ ngơi từ sớm. Ngày hôm sau, Trần lão gia tử dẫn Trần Tiểu Bảo tới nhà trưởng thôn, nhờ vài đại tôn tử của trưởng thôn dẫn Tiểu Bảo cùng đi tới thư viện. Tuy nhiên, lúc này Trần Đại Nha và Triệu Liệp Hộ đang hành động lén lút, đang bao vây một bầy heo rừng con. Được rồi con bé này, đập nữa là thịt heo không còn ngon nữa đâu. Uống chút nước cho đỡ sợ đi. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, Triệu Liệp Hộ vác con heo rừng lớn, Trần Đại Nha kéo 7 con heo con đi xuống núi. Hai cái chân giò này cô mang về đi, để lại 2 con heo con ở sân nhà ta nuôi. 5 con còn lại cô mang về đi, ta lên trần bán thịt. Lúc ra ngoài nhớ đóng cổng sân cho kỹ. Nói xong liền sải bước rời đi. Trần Đại Nha vác 2 cái chân giò heo, kéo theo 5 con heo con đi về nhà. Trong tiểu viện nhà họ Trần, cả nhà vây quanh đống đồ Trần Đại Nha mang về. Ai nấy đều há hốc mồm kinh ngạc. Dù đã có kinh nghiệm từ hôm qua, nhưng trận thế hôm nay vẫn vượt xa tưởng tượng của họ. Ông nội ơi, mai mình mang một cái chân giò sang tặng nhà trưởng thôn đi ạ. Anh Thành Ngọc ngày nào cũng đưa Tiểu Bảo đi học. Ông nội trưởng thôn bình thường cũng khá quan tâm nhà mình nữa. Đúng, Đại Nha nói rất có lý. Tôi thấy cũng chẳng cần đợi đến mai đâu, để tôi mang sang nhà trưởng thôn luôn bây giờ đây. Chẳng mấy chốc cả nhà ăn no xong rồi ngồi bên bàn. Trần Đại Nha hắng giọng một cái, ông nội ạ, Tiểu Bảo giờ đã lên trấn học ở thư viện rồi. Chúng ta có nên đặt cho em ấy một cái tên khai sinh không ạ? Chẳng lẽ cứ gọi mãi là Tiểu Bảo sao? Đúng, ngày mai ta sẽ tới nhà Hà Tú Tài, xin ông ấy đặt cho Tiểu Bảo một cái tên thật thanh tao và vang dội. Ông nội ơi, cháu thấy không cần đâu ạ. Hay là để Tiểu Bảo tự đặt cho mình một cái đi. Giờ em ấy là người có học rồi, cái tên sau này sẽ theo em ấy cả đời. Tự mình đặt sẽ có ý nghĩa hơn ạ. Đúng, để Tiểu Bảo tự đặt. Dẫu sao cũng là người đi học rồi, nếu không được thì lúc đó đi xin Tú Tài ban cho một cái cũng chưa muộn. Ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào Trần Tiểu Bảo. Trần Tiểu Bảo suy nghĩ một chút rồi nói, ông nội con nghĩ xong rồi ạ. Trần Cảnh Viễn, tên của con và của chị nữa. Cũng không thể cứ gọi mãi là Đại Nha được. Tên của chị sẽ gọi là Trần Cảnh Nguyệt ạ. Trần Cảnh Viễn, Trần Cảnh Nguyệt, tốt lắm. Cái tên này nghe qua đã thấy sang trọng rồi, giỏi hơn cái thân già này của ông nhiều. Hạnh Hoa đứng bên cạnh nghe cả nhà nói cười vui vẻ. Hai đứa con cũng đã có tên chính thức đàng hoàng. Chị cảm thấy ngày tháng thực sự càng sống càng thấy có hy vọng. Ngày hôm sau Trần Cảnh Viễn dậy từ sớm đến nhà trưởng thôn, hội quân cùng Hà Thành Ngọc để cùng nhau đi tới thư viện.
Còn Trần Cảnh Nguyệt thì ở nhà Triệu Liệp Hộ luyện võ. Để tránh xảy ra chuyện như vụ heo rừng lần trước, cho nên ta vẫn cần phải dạy cho cô thêm chút thứ khác. Ta sẽ truyền lại bộ phá phong bát thức, dụng cụ đặc biệt pháp do ta tự sáng tác cho cô. Cả một ngày trời, bên ngoài tiểu viện của Triệu Liệp Hộ đều vang vọng tiếng dụng cụ xé toạc không gian. Mặt trời lặn sau núi, Trần Cảnh Nguyệt cuối cùng cũng miễn cưỡng thi triển liên hoàn được phá phong bát thức. Còn lại là dựa vào sự chăm chỉ luyện tập và ngộ tính của bản thân cô thôi. Sư phụ, đồ đệ ghi nhớ rồi ạ. Trần Cảnh Nguyệt trở về nhà, liền không kìm được mà tìm ngay đến ông nội, kể về chuyện hôm nay Triệu Liệp Hộ dạy mình tập võ. Nhờ ông nội giúp một tay sắm dụng cụ, việc này quả là khó thực hiện ngay được. Ngày mai ông sẽ tới tiệm rèn trên trấn xem sao. Vừa hay 2 ngày nay cũng không có việc gì bận rộn, đợi vài ngày nữa là phải thu hoạch lúa mạch rồi. Cảm ơn ông nội, ông thật là tốt. Chẳng mấy chốc vài ngày đã trôi qua. Cả nhà đã ra đồng từ sớm để thu hoạch lúa mạch. Ngay lúc cả nhà đang làm việc hăng say khí thế ngút trời, khi thấy từ xa có một nhóm người đi tới. Khi họ ngày càng đi đến gần, trong số những người này có kẻ mặc quan phục, còn có cả Nha Dịch mang theo đồ chơi. Đột nhiên nhìn thấy Hạnh Hoa, hắn liền dừng bước chân lại. Tiểu nương tử đang bận rộn đấy à? Nàng xem cái nắng này gắt quá, nắng hỏng cả người thì thật xót xa. Hay là chúng ta vào bóng râm nghỉ ngơi một chút nhỉ? Để ta chăm sóc nàng thật tốt nào. Mẹ tôi phải làm việc không có rảnh mà tiếp ông. Làm ơn đi ra chỗ khác cho, thật là không biết điều. Các người đâu, qua mời tiểu nương tử này về phủ cho ta. Thiếu gia, lão gia đã dặn rồi, hôm nay xuống nông thôn khảo sát mùa vụ là việc chính quan trọng. Xin thiếu gia đừng để hỏng việc, tránh làm lão gia nổi giận. Hôm nay tạm thời tha cho chúng, ngày mai nhất định sẽ tới tận cửa hỏi thăm. Chúng ta đi thôi. Wow. Tiểu nương tử, công tử ta đích thân tới đón nàng đây. Mau theo ta về hưởng phúc nào. Ha ha ha. Cứ nằm mơ đi, cầu quan chỉ biết ức hiếp dân lành, muốn mang mẹ tôi đi thì trừ phi bước qua xác tôi này. Chỉ dựa vào mày sao? Ai cho mày cái gan đó hả? Ha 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 ha. Tao chỉ cần dùng một tay là xử lý được mày rồi. Nếu các người đã rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt thì tao sẽ tác thành cho các người luôn. Lên cho ta, xử lý hết sạch bọn chúng cho ta. Huyện nha sẽ sớm tra ra đến đâu chúng ta thôi. Giờ cửa thành đã đóng rồi, đêm nay tạm thời chúng ta vẫn an toàn, nhưng nhất định phải lập tức rời khỏi thôn, càng nhanh càng tốt. Nhưng chúng ta có thể đi đâu được chứ? Bây giờ chỉ cần là nơi có người ở thì đi đâu cũng cần phải có hộ tịch cả. Lộ dẫn nữa, chúng ta đã xử lý người của triều đình rồi, quan phủ chắc chắn sẽ phát lệnh truy nã toàn diện. Dùng lộ dẫn để tra là ra ngay thôi. Tiểu Bảo nói đúng đấy, con đường sống duy nhất của chúng ta là đến nơi không người ở, trốn vào nơi quan phủ không quản tới được, đợi vài năm sau khi sóng yên biển lặng rồi mới tính tiếp. Ông nội, ông có biết nơi nào như thế không ạ? Càng hẻo lánh càng tốt ạ. Hồi trước nghe một lão thợ săn có nhắc qua một câu, bảo là cứ đi về phía tây của thôn mình, vượt qua 774, 19 dặm đường, rừng rú bên đó mênh mông không thấy bờ, cũng chẳng thấy bóng dáng nửa bóng người nào đâu. Hay là chúng ta chạy theo hướng đó đi? Được thôi. Thế thì đi vào rừng núi phía tây, đi sâu vào tận bên trong luôn. Đã quyết định xong lộ trình rồi, cả nhà ai về phòng nấy, cuống cuồng bắt đầu dọn dẹp đồ đạc. Còn Trần Cảnh Nguyệt thì đến trước cửa viện của sư phụ để thưa với sư phụ một tiếng và chào tạm biệt. Sư phụ ơi, nhà con xảy ra chuyện lớn rồi, đêm nay cả nhà con phải đi luôn. Con đến để chào tạm biệt người à? Thế rồi Trần Cảnh Nguyệt đem mọi chuyện xảy ra trong nhà kể lại rành mạch một lượt cho sư phụ nghe, và cả dự định sắp tới nữa. Nếu thực sự muốn trốn thì rừng sâu núi thẳm là con đường sống duy nhất. Phía tây thôn nhưng con đường đó cực kỳ hung hiểm, người thường vào đó chính phần ra đi một phần sống thôi. Hơn nữa các người đã xử lý người của nha môn chắc chắn sẽ có động tính. Họ có nuôi chó săn chuyên để truy vết đấy. Một khi thả chó săn ra, lần theo mùi mà đuổi theo, không tới 2 ngày đâu, các người sẽ bị tìm thấy ngay ở rìa rừng núi thôi. Căn bản là không thể đi sâu vào trong được. Sư phụ ơi, thế thì phải làm sao bây giờ ạ? Yên tâm đi, ta sẽ đi cùng các người. Ta có cách để đối phó, cô cứ đợi ta một chút. Cháu cảm ơn sư phụ. Chỉ trong chốc lát, ông ấy đã lại xuất hiện trước mặt đại nha. Trên lưng đeo một bộ cung tên, bên hông dắt dụng cụ đặc biệt, trong tay còn xách theo một thứ đang tỏa ra mùi hăng nồng nặc trong một cái túi vải nhỏ. Khi Trần Cảnh Nguyệt và Triệu Liệp Hộ quay về nhà họ Trần, người nhà họ Trần nhìn thấy Triệu Liệp Hộ trang bị đầy mình, tất cả đều ngẩn người ra. Thời gian gấp rút lắm rồi, chúng ta xuất phát ngay thôi.
Rừng núi về đêm không hề yên tĩnh, tiếng con trùng kêu rỉ rả, thỉnh thoảng xen lẫn vài tiếng kêu của chim cú mèo, chỉ có thể mượn ánh trăng mơ ảo, bước thấp bước cao dò dẫm tiến về phía trước trong bóng tối. Cho đến khi vượt qua một ngọn núi, xác nhận đã tránh xa khỏi tầm nhìn của thôn làng, mới thắp đúc lên để dẫn đường. Ngay lúc mọi người đang mệt lử cả người, Trần lão gia tử đột nhiên phát ra một tiếng thét kinh hãi. Triệu Liệp Hộ sải bước lớn, từ đầu hàng lao tới bên cạnh Trần lão gia tử. Dụng cụ trong tay chém mạnh về phía chân của lão gia tử, là một con chân lớn to bằng bắp chân người lớn. Chúng ta nghỉ ngơi tại chỗ một lát, ở đây vẫn chưa cách thôn đủ xa đâu. Ngày mai ban ngày chúng ta không được dừng lại nghỉ, phải kiên trì đến tối mai mới có thể nghỉ ngơi. Đều nghe theo con, việc này liên quan đến mạng sống của cả nhà, dù có phải bò chúng ta cũng phải bò đến tối mai. Đã đi bộ suốt cả một ngày rồi, trời cũng dần sập tối, chân tay bủn rủn, lại ngã xuống một lần nữa. Đều tại tôi, là tôi đã làm liên lụy mọi người. Nếu không các người đã có thể đi nhanh hơn rồi. Mẹ nói cái gì vậy chứ? Chúng ta là người một nhà mà, một người cũng không thể thiếu, tất cả đều phải bình an vô sự. Bà nội, ông nội, mẹ, Tiểu Bảo, cha nói đúng đó. Chúng ta là người một nhà, một người cũng không thể thiếu, tất cả đều phải bình an vô sự. Câu nói đơn giản này như mang theo sức mạnh kỳ diệu, khiến trái tim của cả gia đình trở nên kiên cường hơn. Cẩn thận một chút, chúng ta bị bầy sói nhắm vào rồi. Mãi cho đến khi đi được một đoạn đường, phía xa truyền đến tiếng gầm của gấu hoang, bầy sói mới dừng bước không dám tiếp tục tiến lên. Triệu Liệp Hộ dẫn theo người nhà họ Trần, đi vòng qua hướng tiếng gấu hoang phát ra. Sư phụ, đã bao nhiêu ngày rồi mà vẫn chưa đến vậy? Ta nói hơn 90 dặm, là chỉ khoảng cách đường thẳng trên bản đồ, nhưng chúng ta băng rừng lội suối trong rừng, quãng đường thực tế đã đi vượt quá 300 dặm rồi. Khoảng cách đường thẳng trên bản đồ và đường nối thực tế phải vượt qua, quả nhiên chênh lệch không chỉ một chút. Chúng ta nghỉ ngơi ở đây một lát đi, nếu không có gì bất ngờ, ngày mai có thể đến được thung lũng đó rồi. Mọi người nghe thấy tin này đều lộ ra vẻ mặt vui mừng khôn xiết, đặc biệt là Trần nãi nãi. Trong những ngày qua, bà gần như nghiến răng để theo kịp đội ngũ, chỉ sợ bản thân làm liên lụy mọi người. Quan phủ cậy thế hiếp người, nhà dân bị bao vây tấn công áp đảo, người dân bất đắc dĩ cầm dụng cụ đặc biệt lên phản kháng. Không ngờ cô bé lại lập đại công, võ nghệ cao cường, một chiêu đã đánh gục quân quan phủ. Cả nhà bất đắc dĩ phải chạy nạn trong đêm, trải qua 13 ngày, cuối cùng cũng đến được thung lũng biệt lập đó. Sau khi nghỉ ngơi chốc lát, cả nhà bắt đầu bận rộn dựng nhà trước khi trời tối. Một ngôi nhà tranh đơn sơ đã được dựng xong. Sáng sớm ngày thứ hai, Triệu Liệp Hộ liền đứng dậy rời đi. Trần Cảnh Nguyệt tiễn ông ra tận cửa thung lũng. Được rồi, tiện đến đây là được rồi, con về đi. Sư phụ, hay là người ở lại đây sống cùng chúng con luôn đi. Không cần đâu, sư phụ ra ngoài còn có việc khác. Vậy sư phụ trên đường nhất định phải cẩn thận, con biết rồi. Sư phụ phải tự chăm sóc mình thật tốt đấy. Gọi nhị lang ra ăn cơm. Biết rồi, biết rồi. Đúng là không uổng công nhận đứa đồ đệ này, đã biết thương sư phụ rồi đấy. Có thời gian nhớ quay về nhé. Được, Trần Cảnh Nguyệt đứng tại chỗ tiễn sư phụ, nhìn cái bóng lưng cao lớn nhưng cô độc dần đi xa, cho đến khi biến mất mới quay người chậm rãi đi về. Trở về nhà tranh, Trần Cảnh Nguyệt nói với ông nội về chuyện xây nhà. Ông nội, lần này chúng ta xây nhà gạch ngói đi, vừa chắc chắn vừa sáng sủa, ở cũng thoải mái nữa. Cái con bé này nói thì dễ nghe lắm, nhà gạch ngói ai mà không thích, nhưng phải có gạch có ngói mới được chứ. Chúng ta bây giờ hai bàn tay trắng, lấy gì mà xây? Ông nội, chuyện gạch ngói cứ giao cho con và Tiểu Bảo là được. Chúng ta cứ xây nhà gạch ngói, xây lớn một chút. Chẳng lẽ con còn biết làm phép biến ra gạch ngói sao? Đến lúc đó ông sẽ biết thôi. Nói xong Trần Cảnh Nguyệt liền đi tìm Tiểu Bảo, cùng nhau bận rộn nung gạch ngói. Chị, em muốn học bắn cung, em còn muốn học đao pháp nữa. Em muốn học nhiều thứ nhỉ. Chị, em nghiêm túc đó. Chúng ta ở trong núi sâu thế này, xung quanh không chừng sẽ có dã thú xông ra. Nếu em học được cung tên và đao pháp thì có thể giúp được việc rồi, chị cũng sẽ nhẹ nhõm hơn nhiều. Em nói đúng đấy. Nếu những lúc chị không có nhà, gia đình gặp phải tình huống gì, cũng cần có người đứng ra gánh vác. Nhưng chỉ dạy một mình em thì không được. Để đảm bảo an toàn, cả nhà chúng ta đều phải luyện tập. Chị nói có lý lắm, nên làm như vậy. Buổi tối sau khi ăn cơm xong, Trần Cảnh Nguyệt đem ý tưởng của mình trịnh trọng đề đạt ra. Đại nha, ý của con là gì? Ý của con là cả nhà chúng ta đều phải luyện bắn cung và đao pháp, mỗi người đều phải có bản lĩnh tự vệ. Con cũng muốn học nữa. Cái thân già này liệu có làm được không đây?
Đại nha nói đúng đấy. Tôi là người đàn ông trưởng thành duy nhất trong nhà, mà cứ mãi dựa vào con gái đi săn nuôi gia đình. Khi tôi học được bản lĩnh rồi, cũng có thể lên núi đi săn. Nhà mà có dã thú đến thật, tôi cũng có thể xông ra đối phó. Đúng là lý lẽ này rồi, lão già này cũng muốn học. Không thể để kéo chân mọi người được. Con học thêm chút bản lĩnh cũng chẳng thừa. Vậy con cũng thử xem sao. Dù sao cũng tốt hơn là không biết gì hết. Được, vậy ngày mai chúng ta bắt đầu luyện. Con sẽ thử làm vài cây cung lực nhẹ một chút, sau đó sẽ truyền dạy mọi người bắn cung. Cứ như vậy, cuộc sống của nhà họ Trần trong thung lũng đã có thêm một hoạt động quan trọng mỗi ngày, đó chính là tập võ cường thân. Mỗi buổi sáng sớm, trên bãi đất trống trước nhà lại vang lên tiếng hô hoán. Tiếng dụng cụ va chạm thỉnh thoảng lại vang lên. Thời gian trôi qua thật nhanh, chớp mắt đã hơn 1 tháng trôi qua. Nhà gạch ngói cũng đã xây xong. Trần Cảnh Nguyệt cứ cách 2 ngày lại vào rừng đi săn. Đi chưa được bao xa, cô phát hiện phía trước có động tĩnh, lập tức dừng bước, tập trung nhìn sang. Trên mặt lập tức hiện lên vẻ vui mừng. Cách đó 50 bước, một con hươu đực đang gặm cỏ. Cô nhanh chóng rút cung tên nhắm vào mục tiêu. Một mũi tên bắn trúng cổ con hươu. Tuy nhiên con hươu trúng tên không ngã xuống ngay. Cơn đau dữ dội ngược lại kích thích bản năng sinh tồn của nó. Nó lao thẳng vào rừng sâu chạy thục mạng. Trần Cảnh Nguyệt dứt khoát thu cung tên lại, nhấc chân đuổi theo. Cuộc rượt đuổi này kéo dài gần 10 dặm. Cuối cùng bên cạnh một tảng đá núi, Trần Cảnh Nguyệt thấy con hươu đó đã ngã gục trên đất. Hạnh Hoa đã nấu xong bữa tối từ sớm, đợi mãi không thấy con gái về. Trong lòng bắt đầu lo lắng không yên. Bình thường giờ này con gái đã về đến nhà rồi. Mẹ, chị đi săn vẫn chưa về sao? Đúng vậy, đại nha đi từ sáng sớm, đến giờ vẫn chưa thấy tăm hơi đâu. Trần Cảnh Viễn nghe thấy vậy, không nói hai lời liền quay vào phòng, cùng với Trần Vĩnh Phúc cầm đuốc, mang theo dụng cụ đặc biệt cùng nhau ra cửa. Lúc này, Trần Cảnh Nguyệt vác con hươu cuối cùng cũng xuống đến chân núi. Cô nhìn thấy từ xa có 2 đốm sáng đang chậm rãi tiến lại gần, khóe miệng không nhịn được mà khẽ nhếch lên. Chị, sao chị bây giờ mới về, làm cả nhà lo chết đi được. Nhìn xem đồ tốt này. Đại nha mau đặt xuống để cha vác cho. Cha, không sao đâu, sắp về đến nhà rồi, chỗ này đầy nước đỏ. Đừng để dính bẩn lên người cha, mắc công mẹ lại phải giặt đồ cho cha nữa. Trần Vĩnh Phúc thấy cô vác rất vững vàng, nên cũng không ép nữa, chỉ cố gắng giơ cao ngọn đuốc trong tay để soi đường cho con gái đi. Hạnh Hoa vẫn luôn chú ý động tĩnh ngoài nhà, thấy ánh đuốc ngày càng gần, vội vàng chạy ra đón. Thấy cả 3 người bình an trở về, trái tim đang treo lơ lửng cuối cùng cũng được buông xuống. Về đến nhà bận rộn một hồi, mọi người đều lần lượt nghỉ ngơi. Những ngày sau đó, cả gia đình buổi sáng tiếp tục luyện kiếm tập võ, buổi chiều thì ra đồng khai khẩn gieo hạt. Trần Cảnh Nguyệt thỉnh thoảng lại đưa Tiểu Bảo lên núi đi săn. Còn chưa đến buổi trưa, một mình Trần Cảnh Viễn đã bắn trúng hơn 10 con mồi. Trần Cảnh Nguyệt đi theo phía sau cậu, cười tươi rói, chịu trách nhiệm nhặt từng con mồi cậu bắn rơi. Ngay lúc này, Trần Cảnh Viễn đột nhiên hét lên một tiếng, lăn từ trên sườn núi xuống dưới. Khi Trần Cảnh Nguyệt chạy đến nơi, chỉ thấy Tiểu Bảo đang ngơ ngác ngồi dưới đất, không có gì nghiêm trọng. Tiểu Bảo, em không sao chứ? Chị nhìn kìa, có một cái hang động kìa. Chỗ này có cái hang đá này từ khi nào vậy? Chị, cửa hang này vừa mới xuất hiện xong. Ngay sau khi em lăn xuống, nó giống như có linh tính vậy, từ từ nứt ra, cuối cùng biến thành hình dạng như bây giờ. Nói xong liền chỉ vào chỗ sườn núi mà Tiểu Bảo vừa lăn xuống, tìm thấy một hòn đá lồi ra, xác định cơ quan chính là hòn đá này. Hai người họ bèn quay về trước, báo cho người nhà để cùng bàn bạc. Rất nhanh đã đến tối, cả gia đình cầm đuốc đi đến trước cửa hang. Trần Cảnh Nguyệt, Trần Vĩnh Phúc và Tiểu Bảo cùng nhau đi vào, những người còn lại canh giữ ở bên ngoài. Càng đi vào sâu, tiếng nước càng nghe rõ hơn. Nhờ ánh lửa, một con sông ngầm dưới lòng đất hiện ra trước mắt 3 người. Một bên sông ngầm áp sát vào vách đá, lại xuất hiện vài lối vào các phòng đá thông nhau. Họ cầm đuốc lên, cẩn thận đi về phía căn phòng đá gần nhất. Khi đuốc soi sáng bên trong phòng đá, chỉ thấy trong căn phòng rộng rãi này đặt ngay ngắn 10 mấy chiếc giường lớn bằng gỗ mun. Trần Cảnh Nguyệt ra hiệu cho cha và em trai cảnh giác, bản thân thì cẩn thận tiến lại gần một chiếc giường. Cô hé mở một khe nhỏ, sau đó dùng lực mở toang ra. Trong phút chốc chỉ thấy một vùng ánh vàng kim, làm lóa mắt cả 3 người. Hai chị em lên núi đi săn, không ngờ tình cờ phát hiện hang động bí ẩn. Tối đó liền gọi cả nhà đến thám hiểm. Không ngờ lại trong căn phòng đá trong hang phát hiện 10 mấy dương vàng ròng. Sau khi hết bàng hoàng, họ lại khám phá thêm vài căn phòng đá khác. Trong căn phòng này, trên chiếc giường đá ở giữa, có 2 bộ hài cốt đã sớm hóa thành xương trắng. Bộ lớn hơn thì đôi tay đang ôm lấy, một bộ xương nhỏ hơn hẳn. Mà trên mặt đất cạnh giường đá, có 10 mấy bộ xương đang quỳ phục. 2 bộ hài cốt này chắc là ra đi do trúng độc. Những người quỳ dưới đất hẳn là đám nghĩ quẩn. Nghĩ quẩn ư? Trời ơi, sao con biết được hay vậy?
Cha nhìn xem, hai bộ hài cốt kia hơi ngả màu đen là dấu hiệu trúng độc. Còn những bộ hài cốt dưới đất này màu sắc bình thường, không có dấu hiệu trúng độc. Hơn nữa họ đều giữ tư thế quỳ, hướng về phía hai người kia, rõ ràng là sự cung kính. Bên cạnh họ đều rơi vãi những dụng cụ đặc biệt đã rút khỏi bao, mà bao của dụng cụ đặc biệt lại nằm ngay cạnh họ. Hai người kia hẳn là chủ nhân của họ. Còn những người dưới đất này sau khi chủ nhân ra đi, đã chọn cách rút dụng cụ đặc biệt để nghĩ quẩn, đi theo hầu hạ chủ nhân. Đúng là trung thành hết mực. Lúc sống chắc chắn là một người chủ tốt, mới có thể khiến thuộc hạ sống chết đi theo như vậy. Nhưng không biết vì sao lại ra đi ở nơi tuyệt địa này. Thật đáng tiếc. Thôi được rồi, cha chọn vài món dụng cụ đặc biệt tốt ở đây mang ra ngoài. Nhà chúng ta sau này mỗi người một cái. Được, để cha chọn. Ba người cũng không đi tiếp vào trong nữa. Chọn xong vài món dụng cụ đặc biệt rồi đi ra ngoài. Các con đã phát hiện được gì trong hang vậy? Sao lại ôm ra nhiều dụng cụ đặc biệt thế kia? Ông nội, bên trong nhiều đồ lắm. Chúng ta về nhà rồi hãy nói. Sau khi cả gia đình đã về đến nhà, mọi người đem tất cả những gì phát hiện trong hang đá kể hết cho ông bà nội và Hạnh Hoa nghe. Mười mấy dương vàng bạc châu báu á. Con coi ta là đứa trẻ 3 tuổi hả? Đừng có lừa ta nha. Là thật đó. Nếu sau này chúng ta có thể ra ngoài, sẽ không bao giờ phải lo lắng về sinh kế nữa. Bà nội, đến lúc đó con sẽ thuê cho bà 20 cô hầu gái, hàng ngày hầu hạ bà. Ha, vậy thì tốt quá rồi. Không hổ danh là cháu gái ngoan của ta. Nếu đổi 20 cô hầu gái này thành các chàng trai trẻ, bà nội đây sẽ còn vui vẻ hơn nữa đó. Cái bà già 60 tuổi xinh đẹp kia ơi, bà coi ông già đẹp trai này không tồn tại hay tai bị điếc rồi vậy? Ha. Ngày hôm sau, ba người đã đến trước cửa hang từ sớm, dự định sẽ vào hang một lần nữa. Ba người cầm đuốc đi trong hang, đi suốt hơn 2 tiếng đồng hồ, nhưng phía trước vẫn là bóng tối vô tận. Trời ơi, hay là chúng ta quay về đi. Nếu cứ đi mãi không thấy điểm dừng thì sao? Lỡ như nhóm người ở phòng đá đó là từ phía đối diện đi vào thì sao? Biết đâu có thể thông ra ngoài đấy. Nếu thật sự có thể thông ra nơi có người ở bên ngoài, chúng ta có thể mua lương thực và muối. Muối và lương thực ở nhà sắp hết rồi. Được, đại nha nghe theo con. Biết đâu thật sự thông đến nơi có người ở thật. Vậy chúng ta tiếp tục đi vào trong thôi. Lại qua hơn 1 canh giờ nữa, phía trước cuối cùng không còn là bóng tối vô tận, mà là một bức tường đá lớn. Chị, hết đường rồi. Chúng ta đi đến tận cùng rồi. Tiểu Bảo, mau lên. Chúng ta tìm kỹ xung quanh đây xem có cơ quan nào không. Một lát sau Trần Cảnh Nguyệt tìm thấy một hòn đá không mấy bắt mắt ở bên cạnh. Khi lòng bàn tay dùng lực nhấn xuống, bức tường đá khổng lồ chậm rãi mở sang một bên. Ba người thận trọng bước ra khỏi cửa hang. Gần cửa hang có vài hàng cây lớn che chắn, cho dù cửa hang có mở ra cũng rất khó phát hiện. Ba người tiếp tục đi một đoạn đường, phát hiện phía trước có một hộ gia đình giấu dụng cụ đặc biệt vào bụi cỏ bên đường xong, mới tiến lên gõ cửa. Chào đại ca, làm phiền anh rồi. Tôi dẫn con cái đi thăm người thân, bị lạc đường trong núi. Làm phiền hỏi một chút đây là địa phương nào vậy ạ? Đi thăm thân sao? Đây là Thập Lý Câu. Huynh đái các người muốn đi đâu? Chúng tôi muốn đến thị trấn. Anh có biết từ đây đi thế nào không ạ? Cứ đi thẳng theo con đường này, tầm 5-6 dặm là có thể lên đường Cái Quan. Đi tiếp về phía nam chưa đầy 10 dặm là đến thị trấn rồi. Đa tạ đại ca chỉ đường, làm phiền anh quá. Khi ba người đến thị trấn, trời đã sắp tối. Các cửa hàng trên phố đều đã đóng cửa, chỉ có thể tìm một khách điếm để nghỉ lại trước. Sáng mai mua đồ xong rồi mới quay về. Ba vị dùng bữa hay nghỉ lại ạ? Tiểu nhị ca, cho 2 phòng thượng hạng, sửa soạn thêm một mâm tiệc ngon nhất nữa. Ồ, cô bé này khẩu khí không nhỏ nha. Phòng thượng hạng mỗi phòng 1 lượng, mâm tiệc ngon nhất 5 lượng bạc một bàn. Nhìn cách ăn mặc của ba người chắc cũng chẳng ở nổi đâu. Trần Cảnh Nguyệt không nói 2 lời, lấy từ trong người ra một thỏi kim nguyên bảo, đập mạnh lên quầy thu ngân. Cái này đủ chưa hả? Đủ rồi. Tiểu tổ tông, người chờ một chút. Lúc nãy tôi thừa nhận là giọng tôi hơi lớn. Tôi sẽ đi sắp xếp cho người ngay đây ạ. Ba người nhìn mâm đầy cao lương mỹ vị, liền không nhịn được mà bắt đầu thưởng thức. Như gió cuốn mây tan, Khải Hoàn trở về, lượng ăn lại càng kinh người hơn. Ba người nghỉ ngơi một đêm ở khách điếm. Ngày hôm sau đã mua sắm xong tất cả mọi thứ từ sớm, còn mua thêm 2 con ngựa nữa. Một chiếc xe ngựa chở đầy hàng hóa đi ra khỏi thị trấn.
Nhưng đi khỏi trấn không bao xa, Trần Cảnh Nguyệt bỗng ghi chặt dây cương. Hai con hắc mã hí vang một tiếng, xe ngựa lập tức dừng khựng lại. Tiểu Bảo, có chuyện gì vậy? Sao trên đường lại nằm ngang một cái thân cây lớn thế kia? Trần Cảnh Viễn, Trần Vĩnh Phúc nhảy xuống xe định rời thân cây đó đi. Trong bụi cỏ bên đường xông ra mười mấy người, chặn đường đi của bọn họ. Đại ca, hôm qua ở cửa khách điếm, em tận mắt thấy con nhóc danh này lấy từ trong người ra một thỏi vàng. Sáng sớm nay em và nhị cầu đã canh ở cửa khách điếm, thấy họ cưỡi hai con ngựa, mua mấy trăm cân gạo mì, lại còn đi tiệm tạp hóa mua túi lớn túi nhỏ nữa. Còn có cả hai con ngựa và toa xe kia nữa. Này, mấy người có ý gì đây hả? Cái thân cây này là các người cố ý đặt ở đây chặn đường đúng không? Cái này còn phải hỏi sao? Biết điều thì ngoan ngoãn giao hết đồ đạc ra đây. Bọn lão từ đây mà vui lòng, họ chăng còn tha cho ba đứa các ngươi một con đường sống. Muốn chúng tôi để đồ lại cũng được thôi, để xem các người có bản lĩnh đó không đã. Thấy tên thổ phỉ vươn tay định đẩy mình, ánh mắt Trần Vĩnh Phúc trầm xuống, ra tay dứt khoát. Đại ca, tên đó dám dạy dỗ em, hừ. Muốn bay màu rồi, lên hết cho ta, xử lý cái tên không biết tốt xấu này trước cho ta. Gặp phải thổ phỉ chặn đường, cướp của hại người, cậu nhóc vậy mà tay không nhấc bổng thân cây 800 cân lên, dùng làm dụng cụ đặc biệt. Đại ca, chạy mau, cái tên này không phải người. Tiểu cô nãi nãi, tôi lần sau không dám nữa đâu. Cầu xin cô tha cho cái mạng hèn này của tôi đi mà. Hừ, ngươi cũng không nhìn xem ta là ai. Đại nha đã ra tay, thế gian này cũng phải dung chuyển, nhổ cỏ phải nhổ tận gốc. Chỉ có thể nói xin lỗi thôi. Xử lý. Ba người leo lên xe ngựa một lần nữa, xe ngựa nhanh chóng rời khỏi nơi hỗn loạn này, chỉ để lại một đống tàn tích ở phía sau. Vì ba người đến tối mịt vẫn chưa về, Trần Lão Gia Tử, Trần Nái Nái và Hạnh Hoa ngày hôm sau đã đến cửa hang dưới chân núi từ sớm để canh giữ. Cha, cứ ngồi đợi thế này sao được? Hay là chúng ta vào trong tìm họ đi? Bên trong tối om như hũ nút, sao không thấy đấy? Nếu ba đứa nó không gặp chuyện gì, chúng ta vào đó thì có ích gì chứ? Nếu con thật sự lo lắng thì về nhà tìm việc gì đó làm cho khuây khỏa đi. Ngay lúc này, tiếng vó ngựa cộc cộc truyền ra từ trong hang động. Từ xa đến gần, một chiếc xe ngựa chậm rãi đi ra từ trong hang. Mẹ, ông nội, bà nội, chúng con về rồi đây. Tốt quá rồi, về rồi. Về là tốt rồi, mẹ ơi. Phía bên kia hang động có một thị trấn nhỏ. Chúng con mua rất nhiều mì trắng và gạo ngon. Sau này muốn ăn bao nhiêu thì ăn bấy nhiêu. Ăn hết chúng ta lại đi mua, chúng ta có tiền mà. Được rồi mẹ, chúng ta cứ kéo đồ về trước rồi hãy từ từ xem sau. Về đến nhà dỡ hàng xong, cả gia đình quây quần bên nhau. Đại nha kể lại những chuyện ở thị trấn chuyến này. Đợi sau này ổn định rồi, cả nhà chúng ta cùng ra trấn ở vài ngày, ở phòng thượng hạng và dùng mâm tiệc ngon nhất. Tuy nhiên mọi người còn nhắc đến chuyện gặp phải hơn 10 tên thổ phỉ trên đường về. Từ ngày mai trở đi, thời gian tập võ của cả nhà tăng thêm 1 canh giờ nữa. Trong thời buổi loạn lạc này, không có bản lĩnh thì chỉ có nước bị người ta xâu xé. Sức mạnh mới là cái gốc để an thân lập mệnh. Những lời này của đại nha đã nhận được sự đồng thuận tuyệt đối của cả nhà. Những ngày tiếp theo, cả nhà lại càng khổ luyện mỗi ngày. Sau một thời gian đều đã có tiến bộ vượt bậc. Sự thanh tao không bao giờ lỗi thời. Thời gian trôi qua thật nhanh. Hôm nay cả nhà đi từ sớm bằng xe ngựa, rất nhanh đã đến thị trấn. Đến khách điếm lần trước tiên. Ông kìa, quý khách đã đến rồi ạ. Có yêu cầu gì người cứ việc dặn bảo. Tạm thời cứ sắp xếp cho chúng tôi một phòng riêng, sắm sửa một bàn rượu ngon nhất. Dạ được, tôi hiểu rồi, sẽ đi sắp xếp ngay cho các người đây. Ăn cơm xong cả nhà cùng nhau đi ra cửa, chỉ để mua thuốc rán, thuốc sâu bướm, thuốc kiến, thuốc bọ chét,
thuốc rán, thuốc chuột. Rất nhanh cả nhà đều mua xong đồ đạc, vác túi lớn túi nhỏ về lại khách điếm, dự định sáng sớm mai sẽ khởi hành quay về núi. Đêm khuya thanh vắng, khi cả nhà đang ngủ say sưa, một tràng tiếng ồn ào đã làm họ thức giấc. Trần Cảnh Nguyệt trở mình xuống giường, nhanh chân đi đến trước cửa, hé một khe nhỏ nhìn ra ngoài. Đại nha, bên ngoài sao thế này? Bên ngoài là một đám quan binh, họ đang cướp bóc khắp nơi đấy chị. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Quan binh sao lại đi cướp đồ xử lý người? Em là có chuyện lớn rồi. Hay là chúng ta cứ trốn trong phòng này, đợi họ đi rồi tính tiếp? Không được đâu chị. Hay là chúng ta xử lý đường đi ra ngoài? Xem ra chỉ còn cách này thôi. Cha, ông nội, mọi người chuẩn bị đi thôi. Con và Tiểu Bảo dẫn đường phía trước, hai người bảo vệ tốt cho bà nội và mẹ. Đại nha dẫn cả nhà lên trấn mua sắm. Không ngờ khách sạn nghỉ chân, nửa đêm có một đám quan binh xông vào, đốt phá xử lý người cướp bóc. Mèo mèo mèo, to gan dám làm tổn thương người của lão tử. Quan binh chưa kịp nói hết câu, đại nha đã vung dụng cụ đặc biệt xông lên. Quan binh nhìn thấy thủ lĩnh của mình, bay màu dưới dụng cụ đặc biệt của cô bé, đều lũ lượt tháo chạy ra khỏi khách sạn. Tiểu Bảo, đệ và cha ra hậu viện đưa xe ngựa và hàng hóa đến cửa khách sạn đi. Trần Cảnh Viễn và Trần Vĩnh Phúc nhanh chóng đánh xe ngựa đến cửa khách sạn. Chị ơi, bên cạnh chuồng ngựa còn có một chiếc xe tốt, vừa hay dùng được. Giỏi lắm, đúng là hiểu ý chị. Mọi thứ đã thu xếp xong xuôi, Trần Cảnh Viễn và Trần Cảnh Nguyệt mỗi người một xe, chờ cả nhà nhanh chóng rời khỏi trấn. Phía xa bỗng nhiên vang lên tiếng vó ngựa dồn dập. Tiếng đó nghe rất gần, tốc độ cực nhanh. Trốn đi, trốn đi, trốn đi. Thấy khoảng 10 mấy bóng đen lướt qua. Khi họ đi ngang qua hai chiếc xe ngựa, tốc độ không hề giảm chút nào, lướt thẳng qua bên cạnh xe ngựa, chẳng mấy chốc đã biến mất ở cuối con đường quan đạo. Đi rồi, đi rồi, đi rồi. Nhưng vừa mới lên xe muốn chạy đi, phía trước lại có tiếng vó ngựa dồn dập truyền đến. Trốn đi, trốn đi, trốn đi, trốn đi. Đi rồi, đi rồi, đi rồi, đi rồi, đi rồi, đi rồi. Các người là ai? Chúng tôi là dân làng Thập Lý Câu. Hôm nay lên trấn mua ít đồ, đang định về nhà. Nửa đêm canh ba lên trấn mua đồ, con để muộn thế này mới về làng sao? Quân gia, xin ngài xem xét, vốn dĩ chúng tôi ở trọ trong trấn, ai ngờ nửa đêm có đám quan binh xông vào. Họ thấy người là xử lý trong khách sạn, chúng tôi đành nhân lúc loạn lạc mà trốn ra. Té ra là vậy, đám người các người gặp chắc là tàn quân. Phải rồi, vừa nãy các người có thấy một đám người cưỡi ngựa không? Thưa quân gia, ngay trước khi các ngài đến không lâu, đúng là có một toán người cưỡi ngựa đi ngang qua, khoảng 10 mấy người ạ. Chúng ta đi. Tiếng vó ngựa xa dần, hai chiếc xe ngựa lại khởi hành, sau đó suốt đường đi bình an vô sự. Sau khi về đến nhà, mọi người đều nghỉ ngơi sớm. Ngày hôm sau khi mọi người đang ngủ ngon, Trần lão gia tử bỗng nhiên chạy ra khỏi phòng, gõ cửa phòng của cả gia đình. Mẹ, bà nội, chuyện gì thế này? Bà nội con bị sốt cao rồi, giờ gọi thế nào cũng không tỉnh. Vĩnh Phúc à, cha định hôm nay sẽ đưa mẹ con lên trấn tìm đại phu. Cha, bên ngoài giờ đang loạn lắm, cha cứ ở nhà, con đưa mẹ lên trấn. Không được, cha nhất định phải đi. Lỡ như trên đường bà ấy có mệnh hệ gì, cha sợ là ngay cả mặt cuối cũng không được gặp. Ông nội, ông và mẹ cứ ở nhà đi, bà nội cứ để con, cha và Tiểu Bảo cùng đi. Ông yên tâm, chúng con nhất định sẽ chữa khỏi bệnh cho bà nội, bình an trở về. Ông phải tin chúng con.
Ánh mắt đại nha bình thản mà kiên định, mang theo một luồng sức mạnh khiến người ta yên lòng. Trần lão gia tử nhìn vào mắt cháu gái. Ông hiểu đại nha nói đúng. Mình đi theo chỉ tổ thêm gánh nặng. Trần lão gia tử im lặng một lát, rồi gật đầu. Cha, việc không nên chậm trễ, chúng ta xuất phát ngay thôi. Để con đi chuẩn bị xe. Mẹ nó à. À, bà đi chuẩn bị ít đồ ăn đi. Mang theo ăn dọc đường, mọi thứ đã chuẩn bị xong. Rất nhanh họ đã đến trấn. Trên phố vắng vẻ không mấy bóng người. Đại nha xuống xe ngựa, chặn một người đàn ông đang vội vã. Đại ca, cho hỏi giờ ở đâu còn y quán mở cửa ạ? Phía đông trấn có nhà Bảo Hòa đường, phía tây trấn là ký sự đường. Nhưng mà tôi nói cho cô biết, ký sự đường nghe nói 2 hôm trước bị cướp rồi. Đại phu còn ở đó hay không? Khó mà nói được, Bảo Hòa đường chắc vẫn còn mở. Nhưng lúc này ai mà biết chắc được. Đại nha quay lại xe ngựa, lập tức đánh xe hướng về phía Bảo Hòa đường. Chẳng mấy chốc đã đến nơi sâu nhất trong con hẻm. Đại nha bước tới, hãy gõ cửa. Bên trong truyền ra một tiếng động lạ. Cho hỏi đây có phải nhà Lâm lão đại phu không ạ? Bà nội cháu bị bệnh rồi, muốn mời Lâm lão đại phu ra tay cứu giúp. Ta thấy băn khoăn. Một lúc sau, cửa phòng mở ra một khe nhỏ. Bà nội cô đâu? Đang hôn mê trên xe ngựa ạ. Mau cõng người vào đây. Gần đây cụ nhà có bị kinh hãi gì không? Hay là đã trải qua chuyện gì quá mệt mỏi? Trần Vĩnh Phúc và đại nha nhìn nhau, trong lòng đã hiểu rõ. Mấy ngày trước trên đường chúng tôi về nhà, có gặp quan binh xử lý người cướp đồ. Vậy thì đúng rồi, do kinh hãi quá mức, tâm thần bị tổn thương, cộng thêm đi lại vất vả. Ta kê đơn thuốc an thần uống trong 3 ngày, chắc là sẽ thuyên giảm thôi. Đa tạ Lâm lão đại phu. Lại làm phiền ngài rồi. Ngay lúc này, bên ngoài cửa truyền đến tiếng gõ dồn dập. Mở cửa, mở cửa, mau mở cửa.